Thời điểm bây giờ interest rate rất là cao và bạn muốn mua nhà nhưng vẫn băn khoăn vì bạn không biết bạn nên mua nhà mới hoặc là nhà cũ, đúng không? Để mình giúp bạn tìm hiểu thêm nhé. Cái video này sẽ cho bạn thấy cái pro and con, lý do tại sao bạn nên mua nhà cũ hoặc là nhà mới. Welcome các bạn back to channel của mình, Texas Life, cuộc sống Texas Real Estate, Food và Travel. Giống trong cái intro mình đã nói là thời điểm bây giờ cái interest rate rất là cao, cho nên lúc bạn mua nhà bạn phải tính kỹ, đúng không? Thì thường mình vẫn thích mua nhà cũ, thì mình sẽ phân tích cho bạn cái nhà cũ và cái nhà mới có gì khác. Thì cái pro của mua nhà cũ là hồi xưa mấy cái căn nhà cỡ năm 2000 cỡ đó, đôi khi có thể cái nhà cũ bạn có thể nó bự hơn, đúng không? Cái square footage trong nhà nó bự hơn, và cái lot, cái sân vườn của bạn cũng có thể bự hơn, và đôi khi cái location nó gần phố hơn. Nhưng mà cái con đó là bạn phải hiểu là đôi khi gần phố có thể là nó meaning là nó sẽ nhiều traffic hơn, cho nên bạn phải chú ý cái đó nữa. Và cái square footage ở trong nhà hồi xưa thì nhà nó bự hơn một tí, đúng không? Nhưng mà bạn phải hiểu là hồi xưa mấy cái căn nhà nó không có open, và cái layout nó hơi kỳ kỳ á, cho nên là cái ceiling đôi khi nó thấp. Và nếu mà cái ceiling nó được cao thì thường là chỉ có cao trong cái phòng khách thôi, mà đôi khi mấy cái phòng ngủ rồi mấy cái phòng phụ nó cũng thấp, cho nên cảm thấy là nó bí nó không được thoáng. Và mấy cái door nữa, mấy cái cửa nó cũng thấp hơn là mấy cái nhà mới sau này. Ngoài cái look ra thì nó còn bị cái outdated. Ý là sao? Là mấy cái nhà xưa đôi khi nó có carpet bạn phải thay, và cái kitchen cabinet nó bị cũ, hoặc là cái appliances nó bị cũ bạn phải thay, và cái flooring là cái sàn nhà đôi khi nó không có theo cái màu hay là cái gì mà bạn thích, thì đôi khi nó cũng phải thay nữa. Và ngoài ra mấy cái đó, mấy cái bề ngoài thay cái đó, nó mấy cái repair và mấy cái maintenance lớn nữa, giống như là ví dụ nha là cái AC của bạn, rồi cái roof của bạn, cái mái nhà, rồi còn chưa tính cái phần đôi khi bị foundation nữa. Nhà hồi xưa nhiều căn nhà không có sprinkler system, cho nên là nó sẽ bị foundation problem, và nó sẽ làm mấy cái tường của bạn nó nứt hay này kia, cái nó shift cái nhà của bạn. Rồi mấy cái nhà cũ thường nó không có energy efficient nữa so với mấy cái nhà mới, và mấy cái nhà cũ cũng cái insulation của nó không có được tốt bằng mấy cái nhà mới, cho nên là đôi khi nó sẽ nghe được tiếng động nhiều hơn, và nó không có cái smart technology giống thời đại bây giờ nữa. Còn lý do khác nữa là bạn phải trả full tax mỗi năm, đúng không, cho nhà cũ. Và nhà mới lý do tại sao mình mention cái vụ tax là cái nhà mới là cái thuế năm đầu tiên và năm thứ hai thường là nó thấp hơn nhiều. Thì 2 cái năm đầu tiên là bạn save được cái vụ thuế nhà. Và bạn đừng có nghĩ là bạn mua nhà cũ là cái tiền HOA, cái tiền thuế khu vực nó sẽ rẻ hơn nha, chưa chắc. Đôi khi bạn mua nhà mới mà nó nằm trong khu cũ thì bạn vẫn được cái rate thấp thôi nhé. Nhà mới bởi vì nó có cái builder warranty, cho nên năm đầu tiên và tùy theo builder nữa, năm thứ hai nó cũng cover mấy cái minor repair trong nhà cửa. Và mấy cái big repair thì tụi nó cái structural là nó đến 10 năm lận. Và thường mấy cái nhà mới giống mình nói hồi nãy là nó open hơn, nó thoáng, nó cao, cái ceiling nó cũng cao, cửa nẻo cũng cao, và cái bề ngang, cái hallway nó cũng rộng hơn nữa. Mấy cái nhà cũ nó chật, nó hẹp hơn. Cho nên tuy rằng cái size, cái square footage, cái diện tích bên trong nhà nó nhỏ hơn là mấy cái nhà cũ, nhưng mà bởi vì nó thoáng, nó open hơn, nó sẽ làm cho bạn cảm giác giống như là nó sẽ thoáng và nó thoải mái hơn.
Thì cái con của nhà mới là giống bạn thấy là cái lot nhà mình có thể nó nhỏ hơn, và cái square footage trong nhà nó cũng có thể nhỏ hơn. Thì cái lot nhỏ hơn thì cũng chưa chắc là bad, là tại vì mình sẽ bớt cắt cỏ hơn thôi. Và cái quan trọng nhất á, là cái pro á, là tại sao cái nhà mới nó cũng hấp dẫn nữa, là because nó có cái builder incentive. Ok, nhất là bây giờ lúc mà giá nhà giữa nhà cũ nhà mới nó không có phân biệt bao nhiêu, bởi vì tụi builder á, nó muốn tống nhà ra, cho nên là nó cái market nó hơi slow hơn, bởi vì cái interest nó cao á, nó muốn tống nhà ra, cho nên tụi nó low down cái giá tiền nhà. Hay là đôi khi nó để cái giá tiền nhà cũng không có cao giống như hồi xưa nữa, cho nên nó bởi vì như vậy cái giá chênh lệch giữa nhà mới nhà cũ nó không có khác bao nhiêu, đôi khi bằng, đôi khi xê xích 20-30-40 ngàn. Mà nhà mới á, thì bạn sẽ có builder incentive giống mình nói á, họ cover closing cost, và có cái nó cover luôn mà mua cái buy down point của cái interest rate của bạn, và đôi khi nó cho mình cái interest rate hấp dẫn hơn, nó thấp hơn cái thị trường bây giờ. Cái quan trọng nhất là bạn nên đi coi vừa nhà mới vừa nhà cũ để bạn tự make up your mind, tự có một cái ý kiến riêng của mình ha. Và tốt nhất là bạn cố vấn với lại một người real estate agent để họ show nhà cho bạn, để bạn tìm hiểu hơn giữa nhà cũ và nhà mới, cái gì nên mua trong thời điểm bây giờ lúc interest rate rất là cao. Thank you for watching nha các bạn. Các bạn nhớ share, like và subscribe nhé.